Hành trình sinh tồn bắt đầu khi chiếc xuồng lướt êm tiến vào hòn đảo hoang sơ. Vừa trao đổi với người bản địa xong, họ lập tức lặn xuống biển săn cá. Một con cá thu lớn cùng vài con qua bùn béo ngậy nhanh chóng được thu hoạch. Nhưng để chuẩn bị cho chuyến đi này, họ đã phải bay một chặng đường dài. Ngay khi vừa hạ cánh, cả nhóm liền ghé qua khu chợ địa phương sầm uất. Họ tò mò nếm thử món bánh nét gọi là chuối đầy ngọt ngào của người dân. Tiếp đó là việc đi gom nhặt mớ ngô tươi cùng vài con qua bùn khổng lồ. Những chiếc giỏ đan thủ công cũng được mua để đựng đầy ắp thực phẩm dự trữ. Không quên kiểm tra lại những con qua biển đang bị trói chặt bằng lá khô. Vừa mua đủ phần thịt sống, họ vội vã lên xe tải khi cơn mưa ập tới. Nơi dừng chân đầu tiên là một khu nhà trọ ven đường để hội ngộ người bạn cũ. Những thước phim hoài niệm thuở ấu thơ đùa nghịch bên nhau bỗng chốc ùa về. Trở lại hiện tại, cả nhóm dạo quanh một cửa hàng kim khí để sắm đồ nghề. Một thanh dao dựa sắc bén cùng tấm bạt xanh lập tức được chốt đơn mang đi. Họ còn tạt qua siêu thị gom thêm vài món đồ nấu nướng nhỏ gọn nhét chung. Thùng đồ dùng thiết yếu nhanh chóng được vác lên chiếc xe bán tải đang chờ sẵn. Xong xuôi đâu đấy, cả đám nhảy tót lên thùng xe tải để di chuyển tới xưởng thuyền. Dọc đường đi, xe tấp vào một trạm xăng để nạp đầy những can nhiên liệu dự trữ đỏ. Nhiên liệu vừa đầy cũng là lúc một chiếc lồng sắt lớn được khệ nệ khiêng lên. Những chiếc can nhựa xìn màu cũng được dốc ngược kiểm tra cẩn thận trước khi xuất phát. Mọi công đoạn chuẩn bị cuối cùng đã xong xuôi trong sự hưng phấn của cả đội. Ngắm nhìn lại toàn cảnh hòn đảo từ trên cao, họ biết thử thách thực sự sắp bắt đầu. Dù ở nơi hẻo lánh, việc cài đặt ứng dụng VPN bảo mật mạng vẫn là ưu tiên hàng đầu. Phần mềm này giúp họ an tâm tuyệt đối khi quản lý mọi dữ liệu cá nhân quan trọng. Thậm chí ứng dụng còn hỗ trợ tìm kiếm mức giá rẻ hơn mỗi khi họ cần đặt vé máy bay. Khả năng kết nối đa thiết bị khiến công cụ mạng này trở thành trợ thủ vô cùng đắc lực. Bỏ qua những ứng dụng công nghệ, đã đến lúc họ phải tập trung cao độ vào mục tiêu sinh tồn. Mọi người khẩn trương chuyển toàn bộ đồ đạc lỉnh kỉnh lên một chiếc xuồng nhỏ ven bờ cát. Động cơ cũ kỹ giật nổ phành phạch trong khi ống bơm xăng nhựa rung lên bần bật. Một khối sắt dỉ sét nặng trịch được khiêng theo để dùng làm mỏ neo dã chiến. Chiếc xuồng xé toạc mặt nước xanh ngắt, lao vun vút ra giữa đại dương bao la. Vừa cập vào bãi biển vắng, họ bất ngờ đối mặt với một chú lợn rừng đi lạc. Thêm một cảnh tượng kỳ dị khi thấy xác chú gấu bông bị treo đung đưa trên cây sào tre. Nhận thấy nơi này có vẻ bí ẩn không an toàn, anh chàng quyết định sẽ không nán lại quá lâu. Cả nhóm nhanh chóng bước lùi lại để rút lui, tìm kiếm một bãi đáp khác yên bình hơn. Ra tới giữa biển, anh nhận lấy cây lao tự chế và phóng mạnh về phía mặt nước đang sủi bọt. Bầy cá tung tăng liên tục nhảy lên trêu người làm ngọn lửa háo hức đi săn càng thêm bùng cháy. Anh đứng thẳng người lên mũi thuyền, chăm chú đảo mắt dò tìm mục tiêu dưới làn nước trong vắt. Lại một cú vung tay phóng lao đầy uy lực nhưng dường như may mắn vẫn chưa chịu mỉm cười. Thu lại thân lao trống rỗng về tay, anh có chút tiếc nuối khi con mồi nhanh nhẹn đã lẩn trốn. Chẳng để tâm lâu, thuyền trưởng lại dồ ga đưa cả đội rẽ hướng lướt vào khu rừng ngập mặn. Lối đi ngoằn ngoèo mướt xanh qua những tán cây hứa hẹn mở ra một ngư trường đầy ắp tiềm năng. Tiến ra tới vùng nước mở rộng lớn, họ liền đổi chiến thuật chuyển sang dùng cần quang mồi giả. Tiếng máy thu cốt kêu rè rè xé tan bầu không khí tĩnh lặng khi con mồi vụt lướt đi. Ngọn cần câu bỗng chốc cong vút báo hiệu một cú cắn mồi đầy uy lực từ kẻ săn mồi giấu mặt. Trận chiến giằng co vô cùng căng thẳng nổ ra khi con cá lớn không ngừng tung sức vùng vẫy. Anh gồng mình siết chặt lấy tay quay, quyết tâm từng chút một thu hẹp khoảng cách với con quái vật. Cuộc đọ sức thể lực này đòi hỏi sự kiên nhẫn tột độ để làm đối thủ suy kiệt hoàn toàn. Cuối cùng thì con cá cũng đã đuối sức và chịu ngoan ngoãn bị kéo lướt trên mặt sóng tiến về. Người bạn đồng hành trên thuyền lập tức đứng sẵn chờ cơ hội dùng lao sắt móc gọn con cá sập bẫy. Một cú móc kéo chính xác hoàn hảo đã nhấc bổng chủ cá khế ánh bạc lấp lánh lên ván thuyền. Chưa thấy thỏa mãn, anh quyết định mặc thêm đồ lặn rồi nhảy tùm xuống đáy biển tiếp tục chuyến đi săn. Dọc theo vách đá ngầm sâu thẳm lởm chởm là vô số sinh vật biển đủ màu sắc đang lượn lờ chậm chậm. Anh thận trọng giương súng bắn cá ra phía trước, lướt qua từng cụm san hô để săn lùng mục tiêu to lớn. Do ở dưới đáy lâu, anh phải ngoi lên mặt nước đầy bọt sóng để hít một hơi đổi dưỡng khí trong phổi. Vừa lấy lại đủ hơi, thợ săn lại lặn ép mình nằm sát xuống nền cát trắng ngụy trang chờ thời cơ. Một đàn cá nhồng lớn bất ngờ bơi lướt ngang qua tạo thành điểm ngắm hoàn hảo cho ngọn giáo sắt bén. Anh liền bóp cò thật dứt khoát, mũi lao lao vút đi xé toạc làn nước ghim thẳng vào giữa bầy cá. Cú bắn xuyên táo cực kỳ chuẩn xác đã khiến một con cá xui xẻo bị ghim chặt cứng giữa dòng nước xanh thẳm. Sợi cước nối mũi lao vội căng lên tức thì, anh lập tức nhịp chân nhái bơi ngược lên thu cước dần về tay. Kẻ xấu số vùng vẫy một cách vô vọng trước khi bị giật lên tới sát đôi găng tay lặn màu đen nhám. Phá vỡ lớp mặt nước rào rạt, anh tự hào ôm ngang lấy một con cá hồng khổng lồ có vẻ đỏ rực rỡ. Vừa được ông đưa lên khoang thuyền, kích thước đồ sộ của con cá khủng lập tức khiến ai nấy đều phải kinh ngạc. Nhưng niềm vui chiến thắng vội nhường chỗ cho nỗi lo âu khi dông bão mù mịt bất ngờ kéo sập chân trời. Kịp thời tấp thuyền vào bờ cát, anh quyết định lấy chú cá khế lúc nãy rộng rãi đem tặng bà lão ven biển. Nhận được món quà từ trên trời rơi xuống, người dân nghèo lên nở nụ cười rạng rỡ và cảm ơn nhòm rối rít. Ngay khi mưa bắt đầu trút nặng hạt, họ chỉ kịp khiêng tháo vát vài món đồ đạc rồi vội vã tháo chạy thục mạng. Bãi biển trống trải này không thể bọc lót che chắn, chiếc thuyền đành phải lao lại ra màn mưa tìm nơi ẩn nấp mới. Người lái thuyền cứng cựa bình tĩnh vít ga tối đa, giữ chắc tay bánh lái đâm xuyên thẳng qua từng đợt sóng nhấp nhô hung dữ. Trời không phụ lòng người, một mũi đào dập bóng cây xanh đã kịp hiện ra ngự trị ngay lúc mây đen vừa tan bớt. Nhân lúc cập đảo bình yên hong khô áo quần, anh chàng vẫn không quên tranh thủ giới thiệu những trang bị dã ngoại tâm đắc. Phần lớn các bộ trang phục này đều được may bằng chất liệu vải chuyên biệt để chống chọi lại mọi điều kiện khí hậu ẩm ướt. Dẹp chuyện áo sống qua một bên, anh thanh niên bản địa bắt đầu quấn chặt đai vải ngang chân để trổ tài leo trèo hái dừa. Chỉ với những cú nhún nhảy bật đầy linh hoạt, anh ta đã thoăn thoắt bò sát thẳng đứng lên thân cây dừa khổng lồ vút cao. Hàng loạt trái dừa nước tươi rói rói liền bị vặn rời cùng ném phịch xuống nằm chồng chơ khắp bãi cỏ xanh ngát dợp bóng râm.
Cả nhóm đứng dưới góc chống lạnh ngước nhìn lên không giấu nổi vẻ ngạc nhiên trầm trồ trước tốc độ và kỹ năng điêu luyện đến mức khó tin. Xong xuôi công việc thu hoạch trái cây, thanh niên mỉm cười nhẹ nhàng thả lỏng bắt thịt từ bám thân tụt xuống mặt đất tơi xốp. Ngay đắp lự, mấy quả dừa vỏ xanh tươi đã được bưng khiêng tập kết về thành đống sẵn sàng thiết đãi đội một chầu nước sảng khoái bù nước. Nơi góc bếp biển cát trắng trải dài, ngọn lửa chạy nấu ăn dã chiến cũng bắt đầu được thổi bùng mạnh lên nhờ nhúng cành cây rơm rác khô ráo. Đúng lúc này, chiến lợi phẩm cá hồng to lớn lặn lội săn được lúc nãy lập tức vác ra đặt ngay ngắn để chuẩn bị chế biến làm món chính. Lưỡi dao cạo bén ngót tỉ mạnh ấn sâu kéo rạch một đường dứt khoát mổ xẻ lọc hai bên sườn thân cá lấy đi tảng thịt vô cùng nạc mỡ. Giơ lên khoai trước ống kính là miếng thịt cá lóc phi lê màu sắc đẹp mắt hứa hẹn đem lại một hương vị nướng biển khơi ngon lành béo ngậy. Không cần thớt, anh mải miết tự rào dốc nốt sạch xương răm cá đều đặn ngay trên bề mặt sần sùi của khúc thân cây củi mục giạt vào bờ cạn. Bộ gia vị thiết yếu với hũ hạt nêm rau thơm cùng chai dầu ông liều chanh xanh được dọn vung vãi tẩm ướt đậm đà cho bữa tiệc hải sản hấp dẫn. Khói lửa chưa đượm than nên đồng đội cầm thẳng cây dao dự thô sơ ra sức phát quang bẻ vụn thêm từng nhành cây khô rơi rớt quẳng vào nhóm bếp lò. Lửa bén than hồng rừng rực cũng là lúc chiếc nồi nhôm nấu cơm dã chiến được đặt trong tranh xô tan cái lạnh lẽo đọng lại kết thúc một ngày dài no ấm. Để chuẩn bị bữa tối, anh vào sạch phần gạo trắng ngay trên bãi biển. Đồng đội chè của dừa tươi, chút ngay dòng nước ngọt lịm ngập mặt gạo. Nồi cơm dã chiến đậy kín vung, nhanh chóng được đặt chênh vênh lên bếp than. Lúc đợi cơm sôi, cá biển cỡ lớn được tẩm ướp gia vị thật kỹ lưỡng. Anh dưới lớp dầu ông liêu mỏng rồi đặt thẳng vỉ cá lên ngọn lửa hồng. Bạn đồng hành khéo léo dùng gậy trên thêm củi khô duy trì ngọn lửa. Cá nướng thơm lừng giữa khung cảnh yên bình dưới dải cầu vồng tuyệt đẹp. Tranh thủ lúc đợi, anh thoăn thoắt vặn nắp những trái dừa chuẩn bị đổ uống. Vài nhát dao điêu luyện mở toang nắp dừa, sẵn sàng cho thức uống đặc biệt. Một chai rượu rum được rót thẳng vào trái dừa và thành ly các tên dã chiến. Họ hào hứng chuyển tay nhau những ly nước dừa pha rum đầy lôi cuốn. Cả nhóm vui vẻ nâng ly ăn mừng một ngày sinh tồn đầy nỗ lực. Gần bếp lửa, người đồng hành dùng mảnh chai vỡ cẩn thận cạo sạch vỏ khoai. Thấy da cá xém vàng thơm nức, họ liền nhanh tay nhấc vì khỏi bếp than. Tàu lá xanh mướt lập tức được trải lên thân gỗ làm đĩa ăn tự nhiên. Cá nướng xém cạnh được đặt lên lá, sẵn sàng cho bữa tiệc thịnh soạn. Nhìn thành của nấu nướng quá hấp dẫn, anh chàng không giấu nổi vẻ háo hức. Vắt thêm lát chanh tươi, đĩa cơm dừa cá nướng trở nên tròn vị đậm đà. Người bạn mỉm cười nếm thử miếng cá quyện hương vị khói biển đặc trưng. Khoai nướng bùi béo khép lại bữa tối dã chiến bù đắp trọn vẹn năng lượng. Chuyến phiêu lưu bắt cá và tiệc tùng bên bờ biển hứa hẹn còn tiếp diễn. Mở đầu chuyến sinh tồn, anh khoe ngay con qua bùn khổng lồ. Sau đó, cả nhóm hối hả nạp nhiên liệu để dòng thuyền ra khơi. Khung cảnh đảo hoang nhìn từ trên cao hứa hẹn một hành trình thú vị. Bữa cá nướng dã chiến đánh dấu chuỗi ngày tự cung tự cấp bắt đầu. Dù vùng đất này tiềm ẩn nguy hiểm, họ vẫn quyết tâm khám phá. Bởi vẻ đẹp nguyên sơ của dải san hô nông kia quá đối gọi mời. Công tác chuẩn bị động cơ diễn ra khẩn trương bên bờ cát trắng. Mọi người hợp sức đẩy chiếc xuồng nhỏ tiến ra vùng nước sâu hơn. Chiếc xuồng máy rẽ sóng lướt êm, đưa họ rời xa khu đất liền quen thuộc. Tâm trạng ai nấy đều sảng khoái khi tận hưởng gió biển trong lành. Vừa cập bến, anh dạo bước chân trần trên cỏ để cảm nhận thiên nhiên. Cầm chiếc kính lặn, anh hào hứng vạch ra kế hoạch cho chặng tiếp theo. Sự chào đón nồng nhiệt của dân bản địa tiếp thêm năng lượng cho nhóm. Mục tiêu đầu tiên là bãi lầy nằm khuất sau mép rừng nước đằng xa. Thủy triều rút để lộ bãi cạn, báo hiệu cuộc đi săn chuẩn bị bắt đầu. Cả nhóm sắn quần lội bì bóm, tiến sâu vào khu rừng ngập mặn rậm rạp. Địa hình bùn lầy trơn trượt đan xen vô số rễ cây là một thử thách lớn. Vượt qua bãi lầy, họ bước vào một khu cọ khô ráo hơn để tiếp tục tìm kiếm. Nhưng việc đi lại giữa mớ dây leo chằng chịt cũng tốn không ít sức lực. Anh lật tung mớ cọ mục nát, mong tìm thấy dấu vết qua ẩn nấp. Chưa thu hoạch được gì, anh đành đổi hướng sang những vũng nước đọng. Những hốc rễ ngập nước hôi rình vốn là hang ổ ưa thích của qua khổng lồ. Dù cất công soi mói từng ngóc ngách, con mồi vẫn bạt vô âm tín. Lấy dao dựa băm đất nhánh rễ vướng víu, anh cố lách mình sâu hơn. Rừng nước của thực rất hoang sơ nhưng lại chẳng mang về chiến lợi phẩm nào. Anh dùng dao khều nhẹ vào hố bùn đục, hy vọng may mắn sẽ mỉm cười. Mọi nỗ lực lùng sục dường như bế tắc giữa sự tĩnh lặng của khu rừng. Việc thăm dò nốt những hốc cây cuối cùng vẫn đem lại kết quả vô vọng. Quá mệt mỏi, anh đành vất vả trèo ngược ra ngoài, bỏ lại bãi lầy lội. Cuộc đi săn kết thúc trong tiếc nuối khi chẳng bắt được con qua nào. Thử thách lội bùn tốn sức khiến nhóm chuyển hướng sang một mục tiêu khác khả thi hơn. Anh kể rằng khu nước nông quanh dạn san hô này có rất nhiều tôm cá, thế là họ nhanh chóng lên thuyền, vác cần câu ra khơi kiếm bữa tối. Mái chèo gạt nước, đưa chiếc thuyền nhỏ lướt nhẹ trên dải san hô tuyệt đẹp. Vừa thả câu một chốc, sợi cước đã căng búng báo hiệu cá dính mồi. Anh gồng mình thu cước, cười rạng rỡ khi một con cá khá to lọt lưới. Chú cá mũ đỏ rực được đưa lên khoang, đánh dấu chiến thắng rực rỡ đầu ngày. Đang chớn, anh đeo vội kính lặn, cầm súng nhảy tót xuống biển săn tiếp. Dưới đáy đại dương, muôn đàn cá nhỏ bơi lượn tung tăng quanh dạn san hô sặc sỡ. Nòng súng sắc bén lăm lè nhắm thẳng vào bóng cá thoăn thoắt trước mũi. Ngay sau đó, anh trồi lên mặt nước khoe nốt chú cá mũ vừa bị hạ gục. Trời bất ngờ kéo mây đen ùn ùn, báo hiệu giông bão sắp sửa ập đến. Mặc kệ thời tiết, chuyến đi săn ngầm vẫn tiếp diễn đầy kịch tính dưới lòng biển sâu. Mũi lao tiếp tục nhắm chuẩn xác vào bầy mồi lẩn khuất giữa lớp san hô gai góc. Đàn cá rực rỡ sắc màu biến đại dương thành một bức tranh hoang dã vô cùng sống động. Anh lóp ngóp rẽ nước, lặn sâu xuống bắt kịp nhịp bơi của lũ cá dạn dĩ. Chuyến lặn mỹ mãn, thuyền quay đầu chạy lướt dọc theo bờ rừng ngập mặn xanh thẳm. Đột nhiên, chiếc cần câu cong vút lên vì lực kéo của con cá khủng dưới nước. Vật lộn một hồi, nụ cười chiến thắng tươi rói lại nở trên môi người đi câu. Khung cảnh mũi thuyền rẽ sóng lướt đi hiện lên ngoạn mục qua góc máy từ trên cao. Toàn cảnh hòn đảo nhiệt đới mướt mát chìm trong sắc xanh yên bình đến lạ lùng. Về đến bãi cắm trại, anh cầm trái dừa tươi giới thiệu một bí kíp khi đi hoang dã. Trong lúc đợi cá nướng trên bếp than, nhu cầu kết nối mạng lại càng quan trọng. Nhờ cái ứng dụng eSIM, anh dễ dàng quản lý cước phí và truy cập internet. Thậm chí, anh còn thoải mái gọi điện thoại về nhà báo tin bình an vô sự. Tiện ích này thực sự là vị cứu tinh không thể thiếu cho những người ưa mạo hiểm. Ngày mới lên, hành trình khám phá lại tiếp tục tiến về các hòn đảo xa lạ hơn.
Họ từ từ cho thuyền tạt vào bờ, tranh thủ ghé thăm một ngôi làng nhỏ ven biển. Cư dân trên đảo cực kỳ hiếu khách, luôn nở nụ cười đón chào vị khách phương xa. Bầu không khí yên ả giúp anh như được nạp lại năng lượng sau chuỗi ngày vất vả. Tranh thủ lúc nghỉ ngơi, anh điều khiển phơ là căm bay vút lên bầu trời nhiều mây lộng gió. Mặt biển xanh biếc ôm trọn vạt rừng hoang sơ tạo nên một bức họa thiên nhiên tráng lệ. Lúc lên thuyền rời đi, người dân địa phương còn mang đắp lặn ra tặng tận nơi. Hai bên vui vẻ trao nhau cái bắt tay nồng ấm thay cho lời tạm biệt chân thành. Cả nhóm cũng không quên tặng lại sâu cá tươi để đáp lễ sự tiếp đón nhiệt tình. Thuyền lại rẽ sóng quay về bãi cắm trại để chuẩn bị cho một bữa tối hoành tráng. Công đoạn dỡ đồ, xếp của nhóm lửa được thực hiện nhanh gọn và đầy nhịp nhàng. Bụng ai cũng réo rắt khi nhìn người bạn đồng hành xẻ thịt con cá đỏ khổng lồ. Bếp lửa giã chiến bập bùng cháy rực, xua tan đi cái se lạnh của buổi chiều tà. Nửa thớ cá trắng ngần được dưới đều gia vị, tỏa mùi thơm nức cả góc rừng vắng. Anh chàng cũng mau lẹ đem rổ khoai lang ra bờ biển để chà sạch bùn đất bám quanh. Khoai được rửa bằng nước biển vừa sạch lại vừa có thêm chút vị mặn mặn đậm đà. Khoai cho vào chiếc nồi nhôm nhỏ luộc chín kỹ trên ngọn than hồng đang cháy đượm rực. Vì cá bên cạnh cũng đang xém vàng, hứa hẹn một bữa tối sinh tồn no nê ấm bụng. Trời vừa sập tối cũng là lúc món cá nướng chín tới vừa kịp hoàn thành thơm phức. Anh cẩn thận dùng muỗng lóc từng miếng thịt cá mềm mại đang bốc khói ngùn ngút ra đĩa. Đĩa thức ăn gồm cá và khoai mộc mạc nhưng lại là thứ xa xỉ nhất ở chốn hoang vu này. Vừa nhai ngấu nghiến, cả hai vừa xít xoa khen ngợi vị ngọt lịm của mớ hải sản tươi. Bữa dã chiến no nê qua đi, sáng hôm sau họ đánh xe đi lùng mua thêm nhu yếu phẩm. Khu chợ quê ven biển này lúc nào cũng tấp nập người mua bán rất náo nhiệt đông vui. Trên bàn giữa trải đầy các loại rau xanh mướt mơn mởn mà dân làng vừa mới hái về. Dòng người qua lại mua sắm phản ánh rõ nhịp sống chủ phú tươi vui của một vùng quê. Anh dừng chân tò mò ngắm nghía món hạt rẻ nướng sâu chuối kỳ lạ nhưng rất bắt mắt, rồi lân la sang hàng kế bên nhặt mua vài trái dừa để giải khát trong những ngày tới. Nài chuối luộc với mấy quả chanh chua cũng được bỏ túi để làm gia vị ướp cho món ăn. Không quên mua chục củ khoai lang tím làm lương thực lót dạ hoàn hảo cho bữa đói. Sạp trái cây rực rỡ với đủ loại đu đủ chín ngọt lịm hấp dẫn vô cùng. Rào bước tới khu hải sản tươi sống, một con cá bạc mã khổng lồ đập ngay vào mắt. Vài loại cá dạn san hô nhỏ hơn cũng được bày bán chật kín trên chiếc bàn gỗ mục. Bên cạnh là tôm hùm với những sinh vật lạ lẫm vừa mới được vớt lên từ biển khơi. Anh tiếp tục dạo quanh, miệng cười tươi rói chuyện trò rôm rả với tiểu thương trong chợ. Bất chợt, anh vỡ bờ được sạp bán mấy con qua bùn khổng lồ bị trói giật ké nẹp gọt. Cặp càng vĩ đại của mớ quan này đã hoàn toàn bù đắp cho buổi lội sình tay trắng hôm nọ. Tay cầm con qua khổng lồ, anh chàng lộ rõ vẻ đắc ý. Giao dịch với người bản địa diễn ra cực kỳ nhanh gọn. Xong xuôi, cả nhóm rảo bước về xe tiếp tục hành trình. Điểm đến tiếp theo là tiệm tạp hóa lùng mua xô đến cô đến la. Cầm hộp kẹo trên tay, họ không giấu nổi vẻ hào hứng. Xong nhu yếu phẩm, giờ là lúc sắm thêm đồ câu cá. Một ít lưỡi câu sắc bén nhanh chóng được chọn lựa. Thêm vài cục chì neo là đủ bộ cho những ngày tới. Rắc rối ập đến khi ngân hàng từ chối đổi tiền mặt. Bên trong phòng giao dịch chật cứng những ánh nhìn dò xét. Không nản lòng, họ ra ngoài tìm kiếm người dẫn đường. Trong lúc đợi qua ngâm nước, mấy can xăng cũng được bơm đầy. Đội hình có thêm BRC, một tay bảo kê vô cùng uy tín. Anh chàng bậm trợn này sẽ giúp cả nhóm an toàn trên biển. Xong việc, họ lót dạ chút đồ ăn nhẹ rồi tiếp tục đi. Để thêm tỉnh táo, anh tò mò nếm thử món trầu cau. Khu chợ ven đường bày bán la liệt những sạp cau tươi. Chỉ cần thêm chút vôi, thứ của này kích thích sự tỉnh táo. Trở lại bến, hàng chục lít nhiên liệu được chuyển xuống xuồng nhỏ. Chiếc lồng sắt nặng trịch cần đến sức mấy người mới hạ nổi. Lỗ hổng trên nắp lồng đã được vá kỹ để tránh thất thoát. Mọi thứ sẵn sàng, chiếc xuồng xé sóng đưa họ ra đảo hoang. Cập bến, đám qua trong giỏ liền nháo nhào tìm đường tàu thoát. Một con nhanh chân tàu thoát khiến anh phải chật vật tóm lại. Sinh vật này hứa hẹn mang đến một bữa tối tuyệt hảo. Món ăn kèm hôm nay là nồi khoai lang tươi vừa rửa sạch. Tiện lúc chờ, anh khoe thêm món đồ thám hiểm rất tiện lợi. Bếp lửa đã hồng, họ tiện tay chặt luôn mấy củ dừa tươi. Ba người vui vẻ nâng cạn, mừng một ngày chuẩn bị suôn sẻ. Thêm chút rượu rum pha nước dừa tạo ra thức uống tuyệt hảo. Ngắm hoàng hôn rực rỡ, cảm giác bình yên bao trùm lấy tất cả. Trời sập tối, đã đến lúc mang những con quà ra xử lý. Sinh vật hung hăng nhanh chóng bị khuất phục trước khi lên thớt. Khoai lang được vùi quanh lớp than hồng đang tỏa nhiệt rừng rực. Sau đó, anh ném thẳng lũ qua lên ngọn lửa đang bùng cháy. Họ đắp thêm lá xanh lên trên để ủ khói giữ hương vị. Những con quả chín đỏ nhanh chóng được bày ra chiếc thớt gỗ. Không chần chừ, ba người lập tức quây quần lại để đánh chén. Lớp vỏ cứng nứt toác, lộ ra thớ thịt ngọt lịm khó cưỡng. Bữa tiệc hoang dã đã khép lại ngày đầu tiên thật. Người đàn ông trầm ngâm cầm trên tay chiếc hộp sọ nhuốm màu thời gian. Sau khi bắt con lươn khổng lồ, anh bất ngờ bị nhóm chiến binh chặn đường. Chiếc thuyền rẽ sóng đưa họ tới một hòn đảo hẻo lánh giữa đại dương. Anh dừng chân bên bờ đá để kể về hành trình khám phá vùng đất lạ. Ngôi làng nằm lọt thỏm giữa rừng dừa xanh mướt và những tảng đá nhấp nhô. Bầu không khí hoang sơ đưa anh đến gần hơn với nhịp sống của người bản địa. Ngay tại con suối cạn, anh phát hiện ra loài lươn đen khổng lồ trốn dưới đá. Vị trưởng làng hiền hậu xuất hiện, chuẩn bị dẫn anh tham quan quanh bản. Nhưng rồi một chiến binh hùng hổ lao ra, tay lăm vũ khí tra hỏi. Cả nhóm người vằn vệ lập tức chạy tới vây quanh những vị khách không mời. Họ hung hăng vung rìu phô diễn sức mạnh như muốn ăn tươi nuốt sống kẻ thù. Những biểu cảm đáng sợ này tái hiện lại uy uy của bộ tộc săn đầu người. Nhưng hóa ra, đây chỉ là màn chào đón truyền thống rùng rợn của hòn đảo. Điệu múa kết thúc, họ thân thiện trao cho anh một lễ vật đầy ý nghĩa. Đồng tiền bằng vỏ sò hóa thạch được dương cao thể hiện sự tôn trọng tuyệt đối. Qua cơn thót tim, anh lại thong thả lội xuống suối tìm hiểu loài thủy quái. Anh tận tay tóm lấy con lươn nước ngọt trơn tuột đang luồn lách dưới nước. Loài lươn này rất hiền lành nên người dân thả nuôi tự nhiên khắp các khe suối.
Vuốt ve sinh vật khổng lồ khiến anh cảm thấy gần gũi hơn với thiên nhiên. Người dân thậm chí còn rải bồi lên bãi đá để đàn lươn trườn lên đánh chén. Những con lươn dạn dĩ bơi lượn ngay sát chân người mà không hề sợ hãi. Việc bắt chúng lên khỏi mặt nước thật sự là một trải nghiệm khá buồn cười. Tiếp tục hành trình, anh tiến sâu vào khu rừng để tìm hiểu quá khứ của bộ tộc. Tổ tiên họ từng là những chiến binh khét tiếng với những trận chiến đẫm máu. Men theo bãi đá ven biển, lối mòn dẫn sâu vào những di tích bị lãng quên. Xuyên qua thảm thực vật rậm rạp, cả nhóm dừng lại trước một hang động bí ẩn. Tại đây, anh được phép chạm vào hộp sọ rêu phong của những kẻ thù xa xưa. Hang động linh thiêng này còn cất giữ vô số bức tượng đá có hình thù kỳ lạ. Trưởng làng trầm ngâm kể lại lý do họ phải trốn vào rừng sâu để lánh nạn. Giờ đây, cuộc sống đã yên bình nên dân làng mới dám rời xuống sống cạnh biển. Sân bóng chuyền thô sơ trên cát là minh chứng rõ nhất cho nhịp sống hiện tại. Tuy nhiên, khi chiều cường dâng cao, sân bóng này sẽ chìm nghỉm dưới làn nước. Trở lại trung tâm làng, những ngôi nhà sàn đơn sơ nằm nép mình bên triền đồi. Mọi thứ đều được lợp bằng lá rừng và dựng lên bằng sự khéo léo của người dân. Khu bếp nấu ăn ngoài trời cho thấy nếp sống tự cung tự cấp hoàn toàn. Bao quanh làng là vườn cây xanh mướt, nơi đàn gà thong thả dạo bước tìm mồi. Họ trồng đan sen chuối và các loại hoa màu để có nguồn lương thực quanh năm. Anh thích thú trầm trồ trước buồng đu đủ trĩu của khổng lồ nằm ngay trước sân. Nhưng lẩn khuất trong vườn là một đền thờ đá chất đầy bí ẩn của tổ tiên. Gần đó, những nghệ nhân vẫn đang giữ lửa nghề chạm khắc gỗ truyền thống tinh xảo. Chiếc hộp sọ nhô ra từ kẽ đá nhắc nhở về một quá khứ tăm tối chưa phai. Rời khu làng, anh tiếp tục leo dốc để khám phá đầu nguồn của dòng suối nước ngọt. Anh dẫn đường nhanh tay ngắt một chiếc lá rừng đưa cho anh nếm thử. Hương vị cay nồng của nó khiến anh nhăn mặt nhưng cũng rất tò mò. Tiếng thác đổ ầm ầm vang lên, báo hiệu họ đã đến được một chốn bồng lai. Dòng thác trắng xóa trút xuống tạo thành hồ tắm tự nhiên ẩn mình giữa rừng sâu. Được ngâm mình dưới làn nước mát lạnh là phần thưởng tuyệt vời cho cả nhóm. Về lại nhà chung, anh săm soi đồng tiền vò sò hóa thạch cực kỳ hiếm có. Món đồ này trị giá bằng cả một gia tài và thường dùng để giải quyết tranh chấp. Anh đưa lên mũi ngửi thử rồi đùa cợt về món quà vô giá vừa được tặng. Bên cạnh đó, dân làng còn chế tác những chiếc cối đá núi lửa siêu bền bỉ. Những tác phẩm điêu khắc gỗ tuyệt mỹ trưng bày tài năng của người dân trên đảo. Từng đường nét chạm trổ đều mượt mà và mang hơi thở của đại dương bao la. Chào cái bắt tay nồng ấm, anh gửi lời cảm ơn và tạm biệt vị trưởng làng. Từ góc nhìn phơ lạc cam, hòn đảo hiện lên tuyệt đẹp với thảm rừng giao hòa cùng sóng biển. Nhóm hành trình sắn quần đầy chiếc thuyền nhỏ ra khỏi vùng nước cạn nhiều đá ngầm. Mọi người hào hứng vẫy tay chào tạm biệt những người bạn bản địa thân thiện. Trước khi ra khơi, họ tranh thả nốt thiết bị trục trặc nhờ thợ máy sửa chữa, và tất nhiên không thể quên khoác lên mình chiếc áo phông quảng bá chuyến đi. Chiếc áo in logo Ngộ Nghĩnh đồng hành cùng anh qua mọi cung đường khắc nghiệt. Chiếc thuyền nhỏ lướt đi êm mà, đưa anh khám phá thêm nhiều điều bất ngờ nữa. Trở vào bờ, anh bị thu hút bởi một tác phẩm điêu khắc kể chuyện khổng lồ. Mỗi hình chạm khắc tỉ mỉ trên chiếc thuyền độc mộc đều chứa đựng sự thật gai người. Trưởng làng chậm rãi chỉ vào hình ảnh một đứa trẻ bị đem về núi lớn. Ông kể lại hủ tục rùng rợn khi những tù binh nhí bị hiến tế cho các chiến binh. Chỉ những kẻ mạnh nhất mới được thưởng thức thứ thịt từ các buổi lễ đẫm máu. Anh bàng hoàng ôm mặt khi nghe kể về cái giá để trở thành một chiến binh thực thụ. Quá khứ tàn bạo đó hoàn toàn trái ngược với nụ cười hiền hậu của họ lúc này. Gác lại chuyện xưa, anh ra phụ đầy chiếc xuồng độc mộc để treo dọc bờ sông. Lũ trẻ con nô đùa dưới dòng nước lấp lánh như xua tan đi sự u ám ban nãy. Nụ cười giòn tan của chúng chứng minh hòn đảo đã tìm thấy sự bình yên. Chiếc xuồng thong dong trôi dạt mang lại những giây phút thư giãn tuyệt đối. Cả nhóm đổi sang thuyền máy, quyết tâm ra khơi sâu để săn bữa tối thịnh soạn. Hoàng hôn dần buông, anh cầm súng cối lặn xuống làn nước biển tối thẫm. Một con cá thu lọt vào tầm ngắm, nhưng mục tiêu thực sự lại xuất hiện ngay sau đó. Anh hướng súng vào con cá ngừ răng chó khổng lồ và bóp cò dứt khoát. Mũi tên ghim trúng mục tiêu, nhưng mùi máu lập tức thu hút đàn cá mập. Trong chớp mắt, lũ cá mập xé xác con mồi, để lại anh tiếc nuối ngoi lên mặt nước. Trên chiếc thuyền tròng trành, anh ôm đầu tiếc nuối kể lại tai nạn cướp biển vừa rồi. Dù mất trắng chiến lợi phẩm, đó vẫn là một trải nghiệm chạm trán tử thần khó quên. Chuyến đi khép lại trong ánh chiều tà, để lại vô vàn kỷ niệm về vùng đất lạ kỳ.